Gì đây ca? Đấy, mẹ dọn sắp xong rồi. Đây. Nào, để mẹ dọn nào. Thôi. Đây sao nào? Sao? Sao mà lại lột cái quần ra rồi? Ừ. Trời ơi. Thôi ba. Đây. Rồi, mẹ biết rồi. Thôi ba. Con ngồi lên đây đợi nhá. Rồi, biết rồi. Thôi ba. Em ăn sai hả? Đi ra đợi mẹ đó. Ý là con nói là con đi bẩn rồi hả? Rồi, đi ở đây. Rồi, rồi, thương, được rồi. Đứng xuống đây để mẹ dọn nhanh lên, để mẹ thay bím cho. Nào, cởi áo không tí nữa lại bị ướt áo nhá. Rồi đã. Rồi, đi em ra, vào đây. Đi đây xem nào. Rồi. Ở đây hay nhá. Rồi. Rồi. Đi vào đây. Để cho sạch nhá. Kêu mà mẹ đã đang bệnh đây mà. Rồi, mẹ rửa nhẹ nhàng. Rồi, đứng ở đây.
Ở đây này. Nhìn nha. Rồi, được quay đằng sau đây nào. Rồi, đúng rồi. Ngoan quá. Đứng đây đợi, đợi mẹ nhé. Rồi đến về để vào mẹ mặc quần áo nha. Rồi đi, đi nha. Rồi nằm xuống đó, để mẹ đi sát cho khô lâu rồi đó. Nằm xuống. Nào. Nào vẫn nằm hẳn xuống. Rồi. Nào, nằm hẳn. Rồi, đúng rồi. Tay này. Rồi. Rồi. Đẹp quá. Ca đẹp quá. Nào thôi. Ngoan lắm nhỉ. Rồi con đứng lên xem nào. Đứng đi. Đây mẹ xem nào. Rồi, đứng đi mẹ xem. Rồi, sạch sẽ thơm tho nhá. Ok nhá. Ngon quá.